Trời ơi, đẹp quá. Con ơi con gái ơi con gái. Con gái của mẹ. Con nhìn kìa, bông mai cũng đẹp, bông đào cũng đẹp, trai làng cũng đẹp, gái làng cũng đẹp. Ở đâu cũng đẹp, mà con gái của má là đẹp nhất nha. Nhưng vẫn chưa đẹp bằng má. Thích quá rồi, thích quá rồi, thích quá à. Nhìn kìa. Trời xanh xanh bao la, mây trắng trắng sáng xoa, tiên nắng tương bừng chiếu trên đông lúa vàng. Đàn chim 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 non đang xíu xíu xít hót, tung cánh bay nhẹ lướt trên cành lá đà. Từ xa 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 nghe thoang thoang tiếng hát, thôn nữ bên đồng lúa ca lời mơ màng. Tình tang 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 tình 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 tình, du khách nâng nhẹ phím buông nhẹ tơ vàng. Hơi nắng hay sang lè, tình tăng nhịp nhàng vàng xa, la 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 la, ho la ho la, ho la ho la ho la, ho la ho la, ho la ho la ho la. Ơi anh em ơi, còn gì đẹp tươi, còn gì mừng vui bằng ngày mùa mới gặp về thành nơi, la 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 la. Chàng trai vui câu ca, thôn nữ cất tiếng hát, em bé nô đùa giỡn luôn miệng tươi cười. Đồng quê hôm nay vui, vui với thóc lúa mới, cho bó công cây cây bao ngày mong chờ. Chàng trai say say say, thôn nữ xa xa xa, em bé đưa mình con đuôi hát lúa vàng. Vầng trăng nhô lên cao, soi sáng khắp lối xóm, ai nấy vui làm với muôn ngàn câu hò. Ủa, nhỏ đâu mới tới vậy nè, trời cái mặt lạ quắc hà. Dạ, chào bác. Dễ thương hết sức. Cái mặt thằng nhỏ đẹp trai sáng láng, thánh thiền dễ sợ nghe. Dạ. Con gái của bác. Dạ. Chào em. Chào chị đi cưng. Chào em đi con. À, con đi chơi nha. Bên má đi, má hái qua, má bắt bính. Hơi nắng hay sang lè, để ngàn hoa tươi thơm hơn. Hơi gió hay cuốn lè, để đồng xanh tươi mát hơn. Thôn quê hân hoan mừng ngày mùa sang, người người hò vang đàn hoa tình tăng nhịp nhàng vàng xa. La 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 la. Đẹp tươi còn gì mừng vui bằng ngày mùa mới gặp về thành thơi, la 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 la. Chàng trai vui câu ca, thôn nữ cất tiếng hát, em bé nô đùa dẫn luôn miệng tươi cười. Đồng quê hôm nay vui, vui với thóc lúa mới, cho bao công cây cây bao ngày mong chờ. Chàng trai say say say, thôn nữ xa xa xa, em bé đưa miệng cắn đuôi hát lúa vàng. Nhô lên cao, soi sáng khắp lối xóm, ai nấy vui làm với muôn ngàn câu hò. Ai nấy vui làm với muôn ngàn câu hò. Ai nấy vui làm với muôn ngàn câu hò. Chào chị chưa, làm quen với chị chưa? Dạ, làm quen rồi. Bác bên kia qua đẹp hơn kìa bác. Quay qua, chờ chị với. Chị đến với qua đây. Trời em ơi. Sao anh gan quá vậy? Không phải, anh canh me kỹ rồi. Yên tâm đi, má không biết chuyện hai đứa mình đâu. Trời ơi, em lo quá à. Đừng có lo, chuyện của má để má lo, chuyện mình lo. Làng tôi nghe đu đưa mấy nhịp cầu tre, làng bên băng qua kinh nỗi tình miền quê. Buồn vui dân trong làng ra nghỉ trưa hè, lặng mà nghe ai hát đêm về. Hỏi rằng ai không yêu mấy nhịp cầu tre, làng nghe ai ca trong nắng chiều vàng hoe. Cầu tre bao chưa hè vui một câu về, để lòng ai quên hết nao nề.
chàng làng bên ấy thương em là em bên này. Cầu che tang tịch tình tan, cầu che tang tịch tình tình dặn nhớ ở đây thương nhau mà thương nhau. Trời đất ơi, dễ sợ quá. Tôi nhìn lầm cậu rồi. Nãy cứ tưởng là cậu là một cái thanh niên từ đâu xa xôi tới dòm mặt thấy thương thánh thiện. Bây giờ dòm lại cái mặt già chát xấu quá, cái mặt ác thiệt là ác vậy hả? Sao con gái? Nãy giờ mà nghe con hát líu lo với trai lạ. Con hát cái gì mà cái áo của con nó bay đi đâu đó? Bây giờ cái áo đâu? Dạ, dạ. Cái áo đâu? Dạ. Áo đâu? Dạ, qua cầu. Qua cầu rồi sao? Dạ, dạ. Rồi sao? Dạ, dạ rồi, rồi qua cầu. Gì vậy? Dạ, dạ, ảnh. Dạ, anh sao? Tôi nói đi, tôi không nói mất căng lưỡi, mất chết liền bây giờ nè. Dạ, dạ. Áo làm sao, nói làm sao? Dạ, dạ, anh lột áo con. Ê, trời, ê, bác. Trời ơi, buông tao ra, buông tao ra. Dạ. Tại sao mày buông tao ra? Dạ, tại bác kêu con buông. Trời ơi, sao mày nghe lời một cách kỳ cục vậy? Bác, con quỷ. Cái gì? Thương nhau mà bác ơi. Cái gì? Dạ. Thương nhau à? Dạ. Bác ơi, thiệt ra không phải qua cầu con lột áo em đâu. Chứ sao? Dạ, chỉ là qua cầu gió bài. Trời đất ơi, cái cơn gió nào mất nết dữ vậy trời. Dạ, bác tin đi bác, con nói thiệt đó. Bác tin. Hả? Vậy mà bác tin hả? Tin chứ. Sao vậy bác? Không phải là bác nhẹ dạ đâu. Dạ. Mà số là cái hồi mà bác còn son sắt. Sao bác? Cái hồi mà bác còn trẻ trung giống như nhỏ này nè. Dạ. Lúc đó bác trai của con bây giờ đó. Dạ, ba của em đó. Bác với bác trai của con cũng hẹn lên trên cái cầu đứng. Hai đứa đứng tâm sự. Dạ, dạ. Hai cái đứng nói chuyện. Dạ. Một cơn gió thổi qua. Dạ. Bay ba cái áo của bác luôn. Ba cái luôn. Ba cái. Ừ. Dạ đó, bác thấy không? Gió thổi bay áo thiệt mà. Ừ. Nên bác. Sao? Bác thương con, bác cho em con đến với em Nguyên đi bác. Không cho. Ừ. Thương thì thương nhưng không cho. Trời ơi, con gái con lứa gì mà dễ dãi vậy hả con? Má dạy con làm sao? Công dung ngôn hạnh để đâu? Cái đức hạnh của người phụ nữ như thế nào? Đâu mà gặp trai cái tâm tướp à? Bây giờ cậu muốn đi đâu thì cậu đi đi. Đi ngay. Dạ, bác đuổi con đi. Ừ, vậy mới được chứ. Đi em. Đó, đi một cái nó trống trải liền là tức. À, trời ơi, cái gì vậy? Sao vậy? Dạ. Trời ơi, tôi nói đi là một mình cậu đi thôi. Chứ con nhỏ con gái tôi phải ở đây, ở đây. Má ơi, không được đâu má ơi. Sao không được? Dạ, con thương ảnh rồi. Thì sao đâu, thương thì thương, có sao đâu. Trời ơi, thương gì cái thứ này. Dạ, ảnh đi thì con cũng sao? Đi à. Má, con làm má buồn quá. Má tuổi, công tình má nuôi con khôn lớn tới từng tuổi này. Bây giờ con gặp trai lạ, nó nói một tiếng là con đi theo nó liền. Không phải đâu má con ơi. Con giống ai vậy hả? Con giống cái nết của ai vậy hả? Dạ. Cái nết của ai mà mê trai thấy sợ vậy? Dạ, con không biết sao mà dân cả làng này ai cũng nói con giống má hết trơn á. Phải rồi, ta nói chứ con gái mà giống má là nhà có phúc. Theo trai đi con. Ừ. Bác ơi, bác ơi, bác ơi, bác ơi, vậy bác đồng ý cho con với em Nguyên quen nhau nha bác. Không. Sao vậy bác? Vừa rồi tôi bị bấn loạn thôi. Tôi phải tính toán lại cái đã. Dăng ra, dăng ra. Để tôi tính lại coi. Dạ. Có ông trời đó có chấp nhận cái mối lương duyên này hay không? Dạ, bác tính cách nào bác? À, để coi. Gã nè, không gã nè. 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 Gã nè. Không gã nè. Gã. Bữa nào tự nhiên tôi mọc thêm ngón thứ 11 vậy ta? Dạ, tay của con đó bác. Trời ơi. Thôi mà bác ơi, tụi con thương nhau thật lòng. Bác chịu đi bác. Bác. Hả? Thôi được rồi. Đã tới non nước này, bây giờ tôi có nói không chịu cũng không có được. Dạ. Cho nên tôi nói rằng bác chịu đi bác. Không chịu. Bác.
bạn. Thôi được rồi, tôi thấy nhìn cậu á cũng đàng hoàng, mặt mũi cũng sáng sủa, dạ, cũng sạch sẽ. Dạ. Tôi chiều. Dạ, con cảm ơn bác. Chiều tàn rơi trên đê nghe tiếng ai hẹn hò nhau vui duyên thắm gái trai. Tiếng hò chơi vơi khi trăng ngả lá lơi, đêm khuya rộn ràng bao tiếng chảy buông lơi. Hàng dừa cao im mơ soi bóng sông, mộng ngày mai say sưa những ước mong. Gái miền sông Hương, hẹn trai miền Cửu Long, hai ta ương thề xây thắm tình duyên quê. Hai ta ương thề xây thắm tình duyên quê.